Bạn đã bao giờ tự hỏi điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta ngừng tìm kiếm mối quan hệ thân mật trong cuộc sống? Nếu từ bỏ những kết nối mà ta thường nghĩ là sẽ mang lại hạnh phúc và sự gắn bó sâu sắc, liệu ta có mất đi gì hay là nhận lại một thứ gì đó khác biệt hơn? Trong video hôm nay, chúng ta sẽ khám phá những tác động sâu sắc và ít ai ngờ tới khi một người quyết định ngừng chạy theo sự thân mật và bắt đầu nhìn vào thế giới nội tâm của chính mình. Thông qua góc nhìn từ Phật giáo, việc từ bỏ mối quan hệ thân mật không chỉ là một sự hy sinh, mà có thể là bước tiến lớn để đạt được sự bình an nội tâm, sự kiểm soát bản thân và kết nối với thế giới tinh thần một cách sâu sắc. Nếu bạn đang tìm kiếm một phương pháp sống thanh thản hơn, không bị ảnh hưởng bởi những cảm xúc bất ổn do ngoại cảnh mang lại, hay đơn giản là muốn biết làm thế nào để cân bằng cuộc sống tốt hơn, đừng bỏ lỡ những phút tới. Nội dung hôm nay không chỉ mở ra cho bạn một góc nhìn mới về cách sống an lành mà còn giúp bạn tránh được những rắc rối phổ biến khi ta phụ thuộc quá nhiều vào sự thân mật bên ngoài. Hãy xem hết video để khám phá toàn bộ lợi ích và bài học giá trị mà bạn có thể áp dụng trong cuộc sống. Khi một người chọn từ bỏ việc tìm kiếm mối quan hệ thân mật, họ thường sẽ trải qua một chuỗi những biến đổi về tâm linh và nhận thức bản thân mà chỉ khi thực sự bắt đầu sống hướng nội, ta mới có thể cảm nhận được rõ ràng. Sau đây là 10 thay đổi lớn mà một người có thể trải nghiệm khi đi theo con đường này, cùng với những góc nhìn và phân tích sâu hơn về từng khía cạnh. Nhận thức bản thân tăng cường. Việc từ bỏ các nhu cầu thân mật giúp chúng ta có cơ hội nhìn sâu vào bản thân mà không bị chi phối bởi những mong muốn và áp lực từ bên ngoài. Điều này tạo nên một hành trình tự nhận thức, nơi chúng ta không chỉ hiểu rõ hơn về giá trị và mục tiêu sống mà còn thấy rõ bản chất của những cảm xúc như ganh tị, lo sợ hay lòng ham muốn được công nhận. Khi từng bước giải phóng những cảm xúc tiêu cực này, chúng ta dần xây dựng được sự bình yên nội tại, tự tạo nên một sức mạnh tinh thần vững chãi để không còn bị dao động bởi các yếu tố ngoại cảnh. Đặc biệt, trong Phật giáo, có một khái niệm rất quan trọng là chánh niệm, sự nhận thức rõ ràng và trọn vẹn về bản thân. Chánh niệm giúp chúng ta sống tỉnh táo, nhận thức được từng suy nghĩ và hành động của mình, không chỉ trong những khoảnh khắc yên bình mà cả khi đối diện với thử thách. Khi tự nhận thức trở thành một phần của cuộc sống, chúng ta dễ dàng hơn trong việc lựa chọn con đường và tránh được những cạm bẫy của cảm xúc tạm bợ. Bình an nội tâm. Bình an nội tâm không chỉ đơn giản là trạng thái không còn xáo trộn trong tâm hồn mà còn là một thành tựu lớn trong hành trình tu tập. Khi không còn phụ thuộc vào người khác để cảm thấy hạnh phúc, chúng ta học được cách tự tạo niềm vui từ bên trong, thông qua thiền định và chiêm nghiệm cuộc sống. Một tâm hồn an yên không phải là tâm hồn không có vấn đề, mà là tâm hồn có khả năng đối diện với mọi vấn đề mà không bị xao động. Đây chính là yếu tố giúp chúng ta duy trì tinh thần vững chãi và mạnh mẽ trước sóng gió cuộc đời. Phật giáo dạy rằng, sự bình yên thực sự đến từ bên trong, và con đường đến với bình yên chính là khả năng buông bỏ. Buông bỏ không phải là từ bỏ, mà là tự giải thoát khỏi những điều không cần thiết. Từ đó, tâm hồn trở nên nhẹ nhàng và dễ đạt đến trạng thái thanh thản. Khi chúng ta không còn bị ràng buộc bởi mong muốn tạm bợ, sự bình an sẽ tự nhiên hiện hữu. Sức mạnh của ý chí và sự tự kiểm soát. Khả năng từ bỏ các nhu cầu thân mật là một thử thách lớn đối với ý chí, và vượt qua thử thách này giúp chúng ta tăng cường sức mạnh nội tâm. Tự kiểm soát không chỉ là kiềm chế các ham muốn mà còn là khả năng làm chủ chính mình, từ cảm xúc đến hành động. Qua thời gian, sức mạnh này trở thành vũ khí sắc bén để đối mặt với những cám dỗ của thế gian. Phật giáo cho rằng ý chí là một trong những nền tảng vững chắc giúp con người vượt qua cám dỗ, và việc kiểm soát bản thân là mục tiêu quan trọng của nhiều phương pháp tu tập. Khi đạt đến sự tự kiểm soát, chúng ta không còn dễ dàng bị lay động bởi các yếu tố bên ngoài. Khả năng này giúp người tu tập duy trì tinh thần bình thản trước mọi thử thách, đối diện với khó khăn mà không lo sợ và có thể đứng vững trong mọi hoàn cảnh. Thanh lọc năng lượng cá nhân. Trong Phật giáo, mỗi người đều mang theo mình một năng lượng riêng, và năng lượng này bị ảnh hưởng bởi những mối quan hệ và cảm xúc. Khi tránh được những phiền toái từ các mối quan hệ thân mật, chúng ta giữ được sự trong sạch và tinh khiết của năng lượng cá nhân. Điều này không chỉ giúp bảo vệ tâm hồn khỏi các năng lượng tiêu cực mà còn tăng cường sự tập trung và kết nối với các giá trị cao cả.
Giữ gìn năng lượng cá nhân không chỉ giúp chúng ta cảm thấy nhẹ nhàng hơn trong cuộc sống mà còn là cơ hội để đạt đến những trạng thái thiền định sâu sắc. Khi năng lượng của chúng ta không bị phân tán, khả năng tập trung và khả năng kiểm soát bản thân sẽ mạnh mẽ hơn. Đây là một cách để bảo vệ tâm trí, tránh xa những căng thẳng và lo lắng không cần thiết trong cuộc sống hàng ngày. Kết nối tâm linh sâu sắc hơn. Sự thanh thản và tĩnh lặng trong tâm hồn giúp chúng ta đạt được sự kết nối sâu sắc hơn với các giá trị tâm linh. Khi không còn bị ràng buộc bởi những ham muốn, chúng ta dễ dàng tiếp nhận những thông điệp sâu sắc từ vũ trụ và từ các bậc giác ngộ. Đây không phải là một quá trình dễ dàng mà là kết quả của sự rèn luyện kiên nhẫn và tĩnh tâm. Các vị thiền sư luôn khuyên chúng ta nên dành thời gian để kết nối với chính mình, vì khi tâm trí thanh tịnh, chúng ta sẽ dễ dàng nhận ra và hiểu được những giá trị tinh thần mà cuộc sống mang lại. Đây không chỉ là một hành trình tu tập mà còn là con đường hướng đến sự giác ngộ và lòng từ bi sâu sắc. Tập trung hoàn toàn vào mục tiêu tâm linh. Khi không còn bị chi phối bởi những mối bận tâm thân mật, chúng ta có thể hoàn toàn tập trung vào các mục tiêu cao cả. Việc tập trung này giúp chúng ta phát triển lòng kiên nhẫn, tình yêu thương vô điều kiện và ý thức trách nhiệm với cuộc sống. Đây là những phẩm chất cần thiết để hoàn thiện bản thân và đi xa hơn trên hành trình tâm linh. Phật giáo cho rằng sự tập trung là một yếu tố quan trọng để đạt được an lạc, và khi không còn bị phân tâm, chúng ta dễ dàng hơn trong việc tiến xa hơn trên con đường tu tập. Sự tập trung toàn tâm toàn ý vào mục tiêu tâm linh là một cách để vượt qua những cám dỗ và tiến tới sự giác ngộ. Tăng cường sự sáng tạo và cảm hứng. Năng lượng tiết kiệm được từ việc không bị cuốn vào các quan hệ thân mật có thể chuyển hóa thành cảm hứng sáng tạo. Nhiều nhà nghệ sĩ và người làm nghệ thuật đã khám phá ra rằng khi tập trung vào chính mình, họ dễ dàng nảy sinh ra những ý tưởng độc đáo. Đây là cách mà những tâm hồn tự do và thanh tịnh biểu lộ sự sáng tạo, sẵn sàng đón nhận những trải nghiệm và tri thức mới. Đối với những người tu tập, sự sáng tạo này không phải là để gây ấn tượng hay tìm kiếm sự công nhận, mà là một cách để biểu lộ tâm hồn trong sáng và cởi mở. Khi sự sáng tạo đến từ sự tĩnh lặng trong tâm hồn, những gì được tạo ra sẽ mang một giá trị tinh thần cao hơn và thể hiện được bản chất chân thực của con người. Thanh khiết tâm hồn. Phật giáo dạy rằng, việc từ bỏ các ham muốn tạm bợ là cách nuôi dưỡng một tâm hồn thanh khiết. Sự thanh khiết này không chỉ giúp chúng ta dễ dàng nhận ra và loại bỏ những cảm xúc tiêu cực mà còn giúp chúng ta duy trì sự bình an và thoải mái trong cuộc sống. Một tâm hồn thanh khiết không còn bị cuốn vào những tranh chấp và ganh ghét, từ đó dễ dàng đạt đến trạng thái thanh thản và tự do trong tâm trí. Sống với một tâm hồn thanh khiết không chỉ mang lại sự an yên mà còn giúp chúng ta tạo ra những giá trị tích cực cho bản thân và cho mọi người xung quanh. Đây là cách mà mỗi người có thể đạt đến một cuộc sống không còn bị ràng buộc bởi những mong muốn tạm bợ và có thể sống một cuộc sống trọn vẹn hơn. Ổn định cảm xúc. Khi không còn bị cuốn vào các cảm xúc lên xuống trong các mối quan hệ thân mật, chúng ta duy trì được sự ổn định trong cảm xúc. Sự ổn định cảm xúc này là một yếu tố quan trọng để đạt đến sự an lạc và trí tuệ. Khi không còn phụ thuộc vào cảm xúc từ người khác, chúng ta phát triển một tình cảm yêu thương bền vững và cởi mở, không đòi hỏi và không ràng buộc. Sự ổn định cảm xúc giúp chúng ta không còn bị lay động bởi những khó khăn và thử thách trong cuộc sống. Đây là một kỹ năng quan trọng để duy trì sự an lạc và giúp chúng ta luôn sống trong bình an và thanh thản. Kết nối sâu sắc với thần thánh. Khi từ bỏ sự phụ thuộc vào các mối quan hệ thân mật, chúng ta không chỉ tạo ra khoảng không gian yên tĩnh mà còn đạt đến một trạng thái tĩnh lặng cần thiết để kết nối với các thực thể thiêng liêng. Trong tĩnh lặng, tâm hồn chúng ta có cơ hội để lắng nghe những tiếng nói bên trong, từ đó dễ dàng nhận diện được những giá trị sâu sắc mà cuộc sống đem lại. Sự kết nối này không chỉ đơn thuần là việc tìm kiếm một sức mạnh hay sự hiện diện thần thánh nào đó, nó còn là hành trình khám phá và hiểu rõ hơn về chính bản thân mình. Khi không còn bị cuốn vào các nhu cầu thể xác, chúng ta có thể phát triển lòng từ bi vô điều kiện, không bị ảnh hưởng bởi mong muốn và đòi hỏi từ môi trường xung quanh. Điều này tạo ra một nền tảng vững chắc để thực hành những giá trị như tình yêu thương, sự tha thứ và lòng biết ơn.
Khi lòng từ bi không bị che lấp bởi những ham muốn cá nhân, nó trở thành nguồn lực mạnh mẽ, cho phép chúng ta chạm đến những tầng sâu nhất của tâm hồn và trải nghiệm cuộc sống một cách trọn vẹn hơn. Việc từ bỏ những mối quan hệ thân mật cũng đồng nghĩa với việc chúng ta có nhiều thời gian hơn để thiền định và suy ngẫm. Trong những khoảnh khắc này, chúng ta có thể thực hành những bài học từ Phật giáo như sự vô thường, sự tách biệt và nhận thức về cái tôi. Những trải nghiệm này không chỉ giúp chúng ta phát triển mà còn nâng cao sự kết nối với những điều thiêng liêng, từ đó hình thành một mối liên hệ bền chặt hơn với vũ trụ. Khi chúng ta trở nên nhạy bén hơn với những khía cạnh tinh thần của cuộc sống, mọi thứ xung quanh chúng ta sẽ trở nên ý nghĩa hơn và chúng ta có thể thấy được sự đẹp đẽ của cuộc sống ở mỗi khoảnh khắc. Sự kết nối với thần thánh không chỉ giúp chúng ta hiểu rõ hơn về bản thân mà còn mở rộng tầm nhìn về thế giới xung quanh. Những trải nghiệm này có thể dẫn đến một sự chuyển hóa tâm linh sâu sắc, nơi mà mỗi cá nhân trở thành một phần của tổng thể lớn hơn, tạo ra một cảm giác thuộc về và kết nối với mọi người và mọi vật. Hành trình này không chỉ là về bản thân, mà còn là về sự phục vụ và cống hiến cho cộng đồng, dẫn dắt chúng ta đến những giá trị cao đẹp và nhân văn hơn trong cuộc sống. Cuối cùng, hành trình từ bỏ các mối quan hệ thân mật và hướng tới sự phát triển tâm linh là một lựa chọn không dễ dàng, nhưng mang lại rất nhiều giá trị bền vững. Những bài học từ Phật giáo đã chỉ ra rằng con đường này không chỉ giúp chúng ta đạt được sự bình an nội tâm, mà còn giúp tăng cường sức mạnh ý chí và khả năng kiểm soát bản thân, nâng cao đời sống tinh thần. Nếu bạn cảm thấy những điều này thực sự hữu ích, hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận và đừng quên nhấn thích để ủng hộ chúng tôi mang tới nhiều nội dung giá trị hơn nữa. Hãy nhớ, hành trình hướng tới bình an và hạnh phúc là một con đường dài, nhưng mỗi bước đi đều mang lại một phần thưởng đáng giá.